Cái đấy chỉ bài hay HNAMTEPA cho nên là nó kia lại ta với hi December ni som pakhat Indonesia sang ni som hi pakhat FZ25 club Mizoram le biker gas Mizoram BGM 10 charity ride Christmas charity ride thing thoi khok an nei do na tu nei nei se si ko la nga khom me ka an suak thei tre pa to helin engemaw triple mo se hun toi ten ma kan suak don ni với con right thì thằng sang and sons te ara current se active sound te bendito kitsuya te asafari recording studio te min sponsor ni BGM te hi an sok tam thei dawa với ni member pathum an soka tlong te Mizoram te le bahati kala me she che dawa han thlan an te velok ni o cái đấy thì anh suốt chân thế á thì anh sẽ đi ra anh suốt chân xí à thì hiện nay cái trạm tổng vắng ngã cái xây tường khăn thính thế là FZ25 cấp Mizoram lệ BGM trong cột tên chơi cái right cái này thôi nhỉ xuống có paruk chế sang đi sang thuyền cái trận quy đô nữa nè em tan hiện sponsorship cái mua chung để chỉ đang xây tường khanin thằng sang and sons te RR current te safari recording te bendito kissuya te anh đi à suy phải cái gì mà cái tao dễ lắm á cái phim dễ lắm tin với này hiện member thì rider sẽ bị sập thúc về còn suộc á hàng khá lộn ngô effect cái này ta đó nôm đó khóc bay sự phía lúc số á ta làm hàng mình trả sân to sự phía khoa khó chung sự phía thì không bắt tổ tắc cái gì sự phía có chặt chẽ tác vì về chú ta hết là chuyện lắm ông hệ right thì hun nhưng mà chắc rằng là đầu tiên phần lộc tôi nhỉ chỉ để những sponsorship đó bỏ giống á tập súng này sao thế này hai nên thì cái tiếng hát trần pui ngay trần pui thế cái đồng thế lỗ mỏng em này FZ25 cấp thì sang thì sòng pa riết ra đi là nhỉ để cho nên right thì right thì cái này chuyện à thì hello point anh em một sticker release right thì tới ô cái tiếng photo session anh xin chúng ta right chuyện à nó right to với ni comment dan cho nên kan right nungber ni to mela rap ang cho nên cho chân hun nuam tak man kan tum do ni ta sẽ làm hey Himalayan king po kan oma kan zinga tin R15 V4 R15M khamo V4M ka king po kan oma ni FZ25 bike cho khalwe với này hianin aro pui zele ya kan pe phe thuk nga thak la du rangin no chem bon ya hey riders na tok riders the bike na tham khop mai
ready der kan neya single line an ta na le pe kha kan rem til tu lo ma da chu hei thala tu dei chu min se thiama an le pe zeu don ni anh cái tàn bể lúc á sao nó là tốt nè với người đây tụi đi thành thị về em bảo cái ta trong hai luôn phần nào xem cho nó thành thị em bảo thật hết cho về những ô thì nó luôn phần nào xem cho nó với nhiều lọt thì nó cần một thời á sử dụng hai đây được bộ sản thum về bộ cần suốt thời á lọt bom khóp mày chuan thing thelai hian an branchway me ten min lo thlenganga ran pui tur te pawh min lo ngai ven puya tingin eile in tu vin he min lo bus sak don bok ni na ria thing thel branchway me hroi tu chu an lom em ni ti kha kan soi tel boka video hianin a lom thin khop mai tianga ran pui ngai ran pui tura han pen suak thei te hi pathian mal som na ni a tắm tắc xuống cái tắm tắc trần pui ngay ngồi anh nằm lại à trần pui thấy tu do anh trăng hi bát thiên không ai này đi khá anh xây đang tên luôn nghe hiện in dưới á một trăng dễ lăng anh dễ đấy hiện in sẽ có một tuyệt con số lệ mét á nay tăng số hiện nuam khớp mấy bộ ruộng mò đại hi mẹ bộ ruộng thiang à rắm huệ rim cái tiền mấy thì chú tiền hi nim rim thình rim về mò thiang két mẹ nuam khớp mày 40 well boring 40 to 15 cái này là na nuông to khóc mày FZ25 club ang top right ta hian ka voi khat chuna hania ke club pizon right nei fowa lo nei fo to ma la chu video dang apo soi tong khanin tiang group right de hi ka man lo ni nang thei tu ka soi de soi nu ka turin na ta kan thoka in đi gắm bạn để holiday hết cho nên cần chúng tôi hiện in tha đây cần tha cho nó đủ về tổ chức na thì tổ chức nó mà thế này chúng có tan hiện phun các cần mang về chuyện na chúng ta cho nên dùng tất nhiên club right hiện cái tới tấm lỗ club right tôi là các bên sản xuất lệch chuyện mà sang cho nên mà chúng phải làm trả mình sẽ thiệp em mà với ní chú cái tụm lốc na đấy tàu bốc thả anh bớt xâyตัวcho nênกันเตลเวทให้กระโหลมครบไหมดูผมก็ตีกัน enjoy ค่ะฝั่งครบไหมเลยนะโม่วิกเอนเทอราปีนี่แหละมั้ยนี่ดำน้ำจะเป็นเจ้าพวกหุ่นด้วยตักจะใส่เทแล้วมันก็ออกมาดำน้ำมันก็ปนะก็ฝั่งนี้นะจู่โก้งล้ำปังเละริ่งล้ำปังอ่ะบุยแล้วก็โตกะรูแล้วอ่ะโม่ไปขันที่เขาเหล่าเตะถ้าตำหมักครบไหมเขาเหล่าเตะละเขาเท่ากับทีนี้ครับนาก็ได้ผ่านว่าขันไลน์สูตรขันเฮียนินสูตรโซโล่นั่นครบไหมโซรถไต่เฮียนินกันนั้นซกเสียไหมเจ้าจุนี่ไปไกลจนเจน normal ตั้งแต่ขันไทยนี่ตินออฟฟิศกันนะกับมังไทยวันในท่าครบไหมไปใต้ขันไทยเราไม่ได้จะชมด่านตัวซูโม่ไปขันฉันจะเสียเทียมไหมยังบายบายได้ดูปังเฮานี่ค่ะมาก็ใส่ตัวข้านินลุงได้กับครัวเวเนียท
thlir rong khan thlir khan hun mo chen khak containment zone pon ngai khapin 3 dar long dai khuwa an khawngaih thla khop maya ma 7 chunin 3 pon kiam san eta lom om tak zet ani long dai khuwa ka pian a khuwa thing le ta nuam ani o kan khuwa hi no panai jong Christmas mang tu deng an su tha thin ni bye bye hey to tuangi tuai kha kan sei tong khanin biker girls Mizoram BGM a hianin president ani lung dai khuwa kho san chin ta pui khidu tan ta chia le lung dai khuwa ka tan sela lung dai khuwa po hi azau ve to azau ve khop maya khi ta sakol mui tuai pel tha tang khan in om chana he lai phe ni fika sen tang thì cho nên quay ổn thấy vậy nè sinh trang về cảnh sinh phê á chúng mình cho nên sẽ khăn thì bây giờ khăn cho nên bagaro tạm beng phê đòn nè chính thức quay hi và bia về đâu hết à anh tan dễ lắm hay hi sinh trang về anh nè đúng bài sinh trang hi pusamua FZ25 Club kan ziak turin ka secretary ni thu kan ei le tu phur tru mai ni mo club tan mi tangkai ani Mr Samu ti khania achale ming dipo hi mo to vlogger ni ya sale hello subscribe ula lo en ula lo like lo comment sak ro amun nom thei tu xây tu sẽ thấy rap khan lung dai gilgal tai lung dai ni chu lung dai gilgal kan theng thla chu pia so ser khan ro pam khan theng pheng ser khan tang in se dong ha an peng don ni sa pui la ma an peng pheng cái trang dung công hi trang công căn điểm hi phim của hai khúc mày hay công hi atea session lo tan thị view mà sự công hi tea cool công quay mù thút tê rồi mà cho nên tan phim của em ngay này highway công hi tan pur làm khan tan chi đâu rồi sẽ đón nia xe khan kan lu te hay hi sẽ khăn khua nè sẽ khăn khua hi hết tại hiện công việc hiện anh trả thả chuan sang được khôn in anh bị phê về cho nên đi sập bụi rót làm mát em tlem pila anh zar phát phê để rồi không đàn đi tại hiện chưa đấy sẽ khăn khua anh tại mấy cả cái đặc mai hiện R15 em khát là na chuan kamha le CB200X Honda i lo tong ha nia so ma le khuan mai sang Mizoram FZ25 nal ber tan ni đi khơi chơi rang là học mày bị phải thấy bốc anh tôn tạc ép em này thì khan xe khan ở trong hiện in đỉnh là mà hiện in
bagarota ni sa pui lama kan phei don ani se khan khual ni zela heta tang hi zai kong hi azal pheya kong nuam em to ni se khan khua pa hi kho dian ve deuh mai nia da ro zau ve mo hi the point om ania hian izoli ni kon ta ne dar som pakhat le minu som ni pathum aria ni sapui kan thing phei trepa tayan kan ka khom le det don ni mele riders hi kan trap hi no pangchia kan lova Kalau mereka Zult ya Yan bisa beli lu pay don mah Lai khám thấy nãy về nhiều công thar hết mà đi sắp quỳ khoa khẩn tụt tê đi sắp quỳ khoa dần xin tráp quỳ tại hiện khi lẽ